Ông Putin cảnh báo mở rộng vùng đệm nếu Ukraine tiếp tục đánh sâu. Tổng thống Nga Vladimir Putin cảnh báo mở rộng vùng đệm an ninh khi Ukraine tấn công sâu vào lãnh thổ Nga. Cùng với cảnh báo này, ông Putin đồng thời tuyên bố Moscow sẽ giành chiến thắng và bảo vệ người dân trước các cuộc tấn công của Ukraine do phương Tây kích động, bất kể điều gì xảy ra. Ông Putin tuyên bố Moscow sẽ làm mọi điều cần thiết để bảo vệ dân thường và cơ sở hạ tầng dân sự tại Donbass cũng như sâu trong lãnh thổ Liên bang Nga, đồng thời cảnh báo Kiev cùng các nhà tài trợ và những thế lực xúi giục nước này rằng có thể sẽ phải đối mặt với những quyết định lớn trong tương lai. Theo kênh RT, mới đây, Tổng tư lệnh tối cao các lực lượng vũ trang Liên bang Nga đã đến thăm một sở chỉ huy dã chiến, nơi ông làm việc cùng các chỉ huy quân sự cấp cao và quan chức Bộ Quốc phòng. Tại đây, Tổng thống Putin được báo cáo về đà tiến quân của quân đội Liên bang Nga ở Donbass, bao gồm việc giành quyền kiểm soát Konstantinovka, thành trì chiến lược quan trọng của Kiev. Tổng thống Putin bày tỏ tin tưởng rằng Liên bang Nga sẽ giành chiến thắng, sau khi một trong các chỉ huy khẳng định rằng chiến thắng sẽ thuộc về chúng ta. Nhà lãnh đạo Liên bang Nga nhấn mạnh rằng các chỉ huy của lực lượng vũ trang nước này phải hành động một cách nhịp nhàng và hợp lý, làm mọi điều cần thiết để bảo toàn sinh mạng của các quân nhân và bảo đảm hoàn thành vô điều kiện các nhiệm vụ chiến đấu. Ông Putin cho rằng những tuyên bố huênh hoang của giới lãnh đạo chế độ Kiev về các thành công thực chất lại có lợi cho chúng ta, đồng thời nhận định những hành động và tuyên bố của họ chắc chắn đang làm rối loạn chính bản thân họ cũng như các nhà tài trợ của họ. Tuy nhiên, để duy trì những thành công hư cấu trên chiến trường và củng cố các huyền thoại cùng những lời dối trá của mình, Kiev có thể tiến hành một số hành động mang tính chất phá hoại và khủng bố, bao gồm các cuộc tập kích nhằm vào cơ sở hạ tầng dân sự của Liên bang Nga, ông cảnh báo. Ông Putin cảnh báo, đối phương đang tìm cách tiến hành nhiều cuộc tấn công hơn nhằm vào các mục tiêu dân sự của chúng ta, thì vùng đệm an ninh mà chúng ta buộc phải thiết lập trên lãnh thổ tiếp giáp sẽ càng rộng hơn. Tổng thống Liên bang Nga cũng đưa ra một lời cảnh báo kín đáo đối với các nước thành viên NATO hậu thuẫn Kiev và những thế lực mà ông gọi là kẻ xúi giục chiến tranh, đồng thời chỉ thị quân đội phân tích mức độ tham gia trực tiếp của họ vào các hoạt động tác chiến trên thực địa. Tổng thống Putin cảnh báo, việc phân tích này là cần thiết để chúng ta có thể đưa ra những quyết định lớn trong tương lai. Cảnh báo của Tổng thống Putin được đưa ra trong bối cảnh vào ngày 25 tháng 6, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết ông đã phê duyệt kế hoạch để Cơ quan An ninh Ukraine SBU triển khai chiến dịch kéo dài 40 ngày nhằm gia tăng sức ép đối với Liên bang Nga. Theo báo The Kiev Independent, thông báo được đưa ra sau cuộc gặp giữa ông Zelensky và quyền lãnh đạo SBU Yevgeny Komara. Tổng thống Ukraine cho biết ông đã nghe báo cáo về các kế hoạch hoạt động ngắn hạn, trung hạn và dài hạn của cơ quan này, đồng thời phê duyệt chiến dịch kéo dài 40 ngày nhằm gây sức ép buộc Liên bang Nga chấm dứt các hoạt động quân sự. Ông Zelensky không công bố chi tiết về nội dung chiến dịch. Tuy nhiên, ông đánh giá cao vai trò của SBU, đặc biệt là đơn vị đặc nhiệm Alpha trong các hoạt động nhằm vào lực lượng và khí tài của Nga. Theo nhà lãnh đạo Ukraine, trong nhiều tháng qua, SBU đã góp phần hỗ trợ bảo vệ các vị trí của Ukraine ở tiền tuyến thông qua việc sử dụng nhiều loại thiết bị bay không người lái, UAV. Ukraine hứng đòn tên lửa kỷ lục, 52.000 người tràn xuống ga ngầm trú ẩn. Theo báo tin tức đưa tin, chỉ vài giờ sau khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cảnh báo rằng Liên bang Nga đang chuẩn bị tiến hành một cuộc tấn công quy mô lớn khác nhằm vào Ukraine, nhiều đợt tấn công bằng tên lửa và thiết bị bay không người lái UAV đã dội xuống Kiev. Thị trưởng Kiev Vitaly Klitschko cho biết đó là một đêm khủng khiếp đối với Kiev khi mọi quận của thành phố đều bị thiệt hại, đồng thời mô tả đây là cuộc tấn công quy mô lớn nhất nhằm vào thủ đô Ukraine kể từ khi xung đột với Liên bang Nga bùng phát vào tháng 2 năm 2022. Về phần mình, Không quân Ukraine cho biết Liên bang Nga đã phóng 74 tên lửa và 496 thiết bị bay không người lái tầm xa trong cuộc tấn công, phần lớn nhằm vào Kiev. Lực lượng phòng không đã bắn hạ hoặc chế áp được 48 tên lửa và 476 thiết bị bay không người lái, nhưng vẫn có 25 tên lửa đạn đạo và 12 thiết bị bay không người lái đánh trúng 33 địa điểm. Theo người phát ngôn Không quân Ukraine Yuri Ihnat, có tới 28 tên lửa đạn đạo được phóng nhằm vào Kiev, là mức cao kỷ lục trong một cuộc tấn công đơn lẻ nhằm vào thủ đô Kiev. Đến 7 giờ sáng ngày 2 tháng 7 theo giờ địa phương, theo báo The Kiev Independent cho biết, thiệt hại và sự tàn phá đã được ghi nhận tại hơn 30 địa điểm trên khắp tất cả các quận của Kiev. Trong một diễn biến liên quan, theo báo The Kiev Post, trong cuộc tấn công bằng tên lửa và thiết bị bay không người lái của Liên bang Nga vào đêm ngày 1, rạng sáng ngày 2 tháng 7, gần 52.500 người, trong đó có khoảng 4.500 trẻ em,
đã trú ẩn tại các ga tàu điện ngầm ở Kiev. Đây là số người sử dụng hệ thống tàu điện ngầm làm nơi trú ẩn cao nhất kể từ khi xung đột Nga-Ukraine bùng phát. Báo The Kiev Post cho biết hệ thống tàu điện ngầm Kiev có 46 ga ngầm được sử dụng làm nơi trú ẩn công cộng mỗi khi có cảnh báo không kích. Tất cả các lối vào ga tàu điện ngầm đều được mở để người dân có thể xuống trú ẩn, trong khi nhân viên tàu điện ngầm vẫn tiếp tục vận hành hệ thống giao thông và hỗ trợ hàng nghìn người dân tìm nơi lánh nạn. Cơ quan tàu điện ngầm Kiev khuyến cáo những người có kế hoạch ở lại qua đêm trong các ga tàu điện ngầm nên đến trước thời điểm các ga ngừng đón hành khách theo lịch hoạt động thông thường, thông báo với nhân viên tàu điện ngầm hoặc cảnh sát về ý định ở lại qua đêm và tuân thủ hướng dẫn về khu vực được bố trí trên sân ga. Chính quyền thành phố Kiev cũng khuyến nghị người dân mang theo quần áo ấm, chăn hoặc tấm lót ngủ vì nhiệt độ bên trong các ga thường chỉ dao động từ 17 đến 18 độ C. Người dân cũng được khuyến khích mang theo nước uống, các loại thuốc thiết yếu và đồ dùng vệ sinh cá nhân. Những người mang theo vật nuôi được khuyên nên chuẩn bị tấm lót dùng một lần và túi đựng chất thải cho thú cưng. Một số ga tàu điện ngầm ở khu vực trung tâm thường ít đông đúc hơn trong thời gian có cảnh báo không kích, vì vậy có thể cung cấp nhiều không gian hơn cho những người đến trú ẩn khi điều kiện cho phép. Nhân viên tàu điện ngầm vẫn tiếp tục duy trì hoạt động của các nhà ga suốt đêm để bảo đảm hệ thống có thể hoạt động bình thường trở lại, phục vụ hành khách ngay sau khi cảnh báo không kích được gỡ bỏ. Xuồng cảm tử Ukraine mang UAV, Nga thêm đau đầu trên Biển Đen. Theo báo tin tức đưa tin, Ukraine đang tiếp tục mở rộng khả năng tác chiến bằng thiết bị bay không người lái UAV khi biến xuồng không người lái Shape Baby, loại phương tiện từng góp phần đẩy hạm đội Biển Đen của Nga khỏi khu vực phía Tây Biển Đen, thành bệ phóng cho các UAV góc nhìn thứ nhất FPV, giúp mở rộng đáng kể tầm tấn công vượt ra ngoài khu vực ven biển. Theo các nguồn tin được Forbes dẫn lại, phiên bản nâng cấp của Shape Baby do cơ quan an ninh Ukraine SBU phát triển có thể mang theo từ 6 đến 8 UAV FPV trong các khoang chứa hai bên thân tàu, cùng với rocket nhiệt áp Smell. Các khoang này sẽ tự động mở khi phương tiện tiếp cận mục tiêu để triển khai UAV tấn công. Theo trang Defense News, giới chức Ukraine cho rằng các xuồng tự hành có thể tiếp cận gần các vị trí quân sự của Nga hơn so với các bệ phóng trên bộ. She Baby được cho là có tầm hoạt động khoảng 1.500 km với tải trọng 2 tấn. Một số UAV mang theo sử dụng cáp quang để điều khiển, giúp chúng không bị ảnh hưởng bởi các biện pháp gây nhiễu điện tử, vốn là một trong những phương thức đối phó hiệu quả nhất đối với UAV FPV thông thường. Không chỉ trên biển, Ukraine đang tìm cách biến hầu hết các nền tảng tác chiến thành bệ phóng UAV FPV. Trước đó, các xuồng không người lái mang UAV điều khiển bằng cáp quang đã được sử dụng trong các cuộc tấn công nhằm vào cảng Tuapse và Novorossiysk của Nga. Một số doanh nghiệp quốc phòng Ukraine cũng phát triển robot mặt đất có khả năng phóng UAV, trong khi cả Nga và Ukraine đều từng thử nghiệm sử dụng khí cầu mang UAV. Theo chuẩn tướng Ivan Lukashevich của SBU, Ukraine là quốc gia đầu tiên phát triển hình thức tác chiến hải quân kiểu mới này và vẫn đang tiếp tục hoàn thiện công nghệ. Hiện Ukraine sở hữu 2 dòng xuồng không người lái chính. She Baby do SBU phát triển và vận hành, trong khi Magura do công ty Ufos chế tạo cho Cục Tình báo Quốc phòng Ukraine GUR. She Baby chủ yếu được điều khiển từ trạm mặt đất, nhưng được tích hợp hệ thống hỗ trợ bằng trí tuệ nhân tạo AI cho phép tự động dẫn đường và tấn công khi liên lạc bị gây nhiễu, yêu cầu được hình thành từ môi trường tác chiến điện tử dày đặc trên Biển Đen. Công nghệ này hiện cũng thu hút sự quan tâm của Mỹ. Trong cuộc tập trận Balikatan 2026 ngoài khơi Philippines, lực lượng đặc nhiệm Mỹ đã lần đầu sử dụng xuồng Magura của Ukraine để đánh chìm một tàu mục tiêu, đánh dấu lần đầu tiên loại phương tiện này được triển khai tại khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Theo giới phân tích, những xuồng không người lái giá thành chỉ vài trăm nghìn đô la Mỹ nhưng có thể mang theo nhiều UAV tấn công là loại vũ khí phù hợp với yêu cầu tác chiến phân tán mà quân đội Mỹ đang hướng tới trong kịch bản xung đột tiềm tàng tại Thái Bình Dương. Ông Oleg Rokinsky, giám đốc điều hành Ufos, cho biết công ty đang đàm phán với nhiều khách hàng tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương và cân nhắc xây dựng ít nhất 2 cơ sở sản xuất trong khu vực. Ukraine từng cấm xuất khẩu vũ khí từ năm 2022 để ưu tiên nhu cầu trong nước và chỉ bắt đầu nới lỏng chính sách này từ năm 2025. Theo Viện Hải quân Mỹ USNI, kể từ năm 2022, các xuồng không người lái của Ukraine đã đánh chìm hoặc làm hư hại khoảng 10 tàu chiến Nga, buộc hạm đội Biển Đen phải chuyển phần lớn hoạt động về căn cứ Novorossiysk. Lầu Năm Góc hiện cũng đang nghiên cứu những kinh nghiệm từ Ukraine. Hải quân Mỹ đặt mục tiêu triển khai hàng nghìn xuồng không người lái cỡ nhỏ trên khắp khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương vào năm 2030. Trong một báo cáo công bố năm ngoái, Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS khuyến nghị quân đội Mỹ học hỏi mô hình phát triển và mua sắm vũ khí của Ukraine, cho rằng các sáng kiến quốc phòng của Kiev
đã được kiểm chứng trực tiếp trên chiến trường. Ukraine cũng tiếp tục mở rộng khả năng tác chiến dưới nước. Tháng 12 năm 2025, SBU tuyên bố thiết bị không người lái lặn Subsea Baby đã tấn công một tàu ngầm lớp Kilo cải tiến của Nga tại cảng Novorossiysk. Dù Nga bác bỏ thông tin này, các hình ảnh vệ tinh sau đó cho thấy cầu cảng xuất hiện một hố lớn và con tàu ngầm được cho là B-271 Konpino vẫn nằm bất động nhiều tuần sau vụ tấn công. Không chỉ Mỹ, NATO cũng bắt đầu học hỏi kinh nghiệm từ Ukraine. Trong cuộc diễn tập xuồng không người lái Redmus tổ chức tại Bồ Đào Nha năm ngoái, Hải quân Ukraine lần đầu đảm nhiệm vai trò lực lượng đối kháng và đã giành chiến thắng trong cả 5 kịch bản diễn tập trước lực lượng của NATO.